cột với cái dưới họ chạy tới vậy lui sụt xịt mất công. Cái dưới nó nằm cái nặng chịu đi. Nó cũng không chạy đâu chẳng qua mình cột cái đây nha, nó thoải mái. Rồi một anh khách từ Phan Thiết lên Đắk Lắk đi bộ hơn 400 cây số, ủng hộ lớp Tấn Hùng nha. 86 18 nó đi hơn 400 cây số lên là ủng hộ xăm lớp Tấn Hùng. Anh em nào cần thì alo ủng hộ xăm lớp Tấn Hùng. Xăm lớp Tấn Hùng ở EFP Cà Đông Bắc Đắk Lắk đó. Tấn Hùng có 2 tiệm gần nhau, một tiệm thì ở cách nhau 200m, em có 2 tiệm ở huyện Cà Đông Bắc tỉnh Đắk Lắk, km 39 quốc lộ 26. Anh em cô dì chú bác nào cần cứ alo cho em để được biết thêm chi tiết. Chào anh em.